Xin kính chào quý ban giảng viên. Nhóm 2 xin được trình bày bài tập tư duy thiết kế nhằm trả lời cho câu hỏi vì sao gánh hàng rong vẫn chưa rời được vỉa hè. Chúng tôi xin được phác họa nhân vật như sau. Dựa trên bản đồ thấu cảm nhân vật, chúng tôi đã phỏng vấn chị Thảo. Chị Thảo năm nay 40 tuổi, cư ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, quận 10, quê gốc ở Tiền Giang và theo chồng lên lập nghiệp từ năm 17 tuổi. Lúc trước chị làm tạp vụ, sau khi được hỏi thêm thì chúng tôi phát hiện ra rằng chị còn bán vé số và đồ ăn sáng ở đầu ngõ trước đây nữa. Công việc hiện tại của chị thì ổn định hơn, với thu nhập tốt hơn. Chị thường bán bánh tráng trộn và các món khác từ 3 giờ chiều đến 12 giờ đêm. Khi được hỏi xem môi trường của mình có cạnh tranh không thì chị trả lời rằng quen lẫn nhau, chung một dòng họ, khu ai nấy bán không chen vào được và cũng không phải trả cho công an bất kỳ đồng nào nên nhìn chung thì không có cạnh tranh. Do cả nhà chị hiện tại phụ thuộc vào gánh hàng rong này nên nhiều lần chị muốn buông xuôi và từ bỏ. Anh xã của chị bị bệnh thận, có mua bảo hiểm nhưng bảo hiểm không đủ chi trả. Chị phải làm thêm để trả viện phí, trung bình là 8 triệu một tháng để chạy thận và lọc thận. Chị bản thân không có bảo hiểm hơn cả năm nay. Trước đây chị từng vay FA Credit nhưng hiện tại chị không muốn vay nợ nữa. Chính quyền địa phương cũng giúp các hộ nghèo từ 1 đến 2 triệu vào tùy đợt và chồng chị cũng mất sức lao động nên được hỗ trợ phần nào. Chị có 2 con trai 9 tuổi và con gái 15 tuổi. Con gái hiện tại không muốn nghỉ học và theo chị, con chị học không giỏi, chị không biết tương lai thế nào, còn con gái thì sợ mẹ phải đóng tiền nhiều sau khi vào đại học. Bản thân chị không muốn đổi sang nghề khác vì đã 40 tuổi, không có ai thuê và có thì vài năm nữa chị cũng về hưu và trở nên lận đận như trước. Chị xác định sẽ bán nghề này lâu dài. Khi được hỏi về vốn, chị nói rằng mình khá hẹp vốn và do có tình hình Covid nên đôi khi sẽ không ổn định, nghỉ dài vì vắng khách. Có thêm vốn, chị cũng không muốn làm thêm vì hồ con rùa này chỉ bán được một vài món với một lượng khách nhất định. Về mặt buôn bán, chị cũng nói thêm rằng các xe hàng rong ở đây do có quen biết nhau nên công thức bán hàng giống nhau, học của nhau, hỗ trợ nhau bán và mua. Đối với chị, bán hàng ngày càng khó hơn, công an đi rà soát thường xuyên hơn và chị không nghĩ rằng chính quyền sẽ có thể hỗ trợ được gì, cùng lắm là chút ít tiền nhưng chỉ được một vài lần vì họ không thể hỗ trợ mãi được. Còn những mặt khác, mặt bằng thì không. Chị cũng từng nghe rằng ở đây, hồ con rùa sẽ được quy hoạch thành phố đi bộ, nhưng không biết chị có bán tiếp được không. Tuy nhiên, chị nói chị sẽ tìm cách và nghĩ rằng có thể mình sẽ phải đăng ký, mà chính quyền nếu như không thông báo thì chị sẽ rất khó lòng xoay sở. Đối với công việc, chị cảm thấy đây là một công việc vui, thoải mái, nếu nghỉ bán thì cũng không ai nói gì mình. Cơ duyên công việc này đến với chị khi chị quyết định nghỉ bán để chăm chồng, nhưng có một bà cụ bán ở hồ con rùa đã bị đuổi chạy bởi công an rất nhiều, không chịu nổi nữa nên quyết định giới thiệu chị. Khi được hỏi về kế hoạch tương lai, chị bảo bán ngày nào lo ngày đó, giờ không nghĩ xa xôi được. Tháng nào anh chồng đi lấy thuốc mà thiếu tiền thì chị đi mượn đỡ, sau đó gom trả lại. Về con cái, sau khi được hỏi rằng có định hướng nghề nghiệp hay không thì chị bảo rằng hãy để nó học đến hết lớp 12 rồi tính tiếp. Chị cũng có những thuận lợi nhất định trong công việc mà không phải người bán hàng rong nào cũng có, đó là vô được hội này rồi thì sẽ được hỗ trợ và coi nhau như người nhà. Thu nhập bình quân của chị trung bình mỗi ngày là vài trăm ngàn đồng, lễ lộc thì có thể gấp 2 đến gấp 3 lần, không sang cho người khác được. Đây là của dòng họ người ta giúp mình, cho mượn chỗ bán, cho dù có nhường suất này đến 3 đến 400 triệu, chị cũng không có ý định rời bỏ. Tiếp theo là phần chúng tôi nhận diện vấn đề. Đầu tiên, chúng tôi nhận định rằng chị Thảo thụ động trước các tác động, trong đó có tác động của chính quyền. Sau đây là một số hình ảnh liên quan đến việc chính quyền quy hoạch phố đi bộ. Những người hàng rong sau này sẽ rất lo lắng vì không biết mình có nằm trong kế hoạch của việc quy hoạch này hay không. Về sự việc này, chúng tôi cho rằng sẽ có rất nhiều khả năng xảy ra. Thứ nhất, chính quyền sẽ không có thông tin minh bạch. Thứ hai, có thể họ ưu ái người nhà và người thân quen. Thứ ba, việc hợp pháp hóa, truy thu thuế khoán có thể sẽ gây ảnh hưởng nặng đến với những người bán hàng rong khi không có kinh nghiệm trong những việc này. Và thứ tư, đó là sẽ có những quy định chặt chẽ hơn về vệ sinh an toàn thực phẩm. Câu hỏi kiểm định mà chúng tôi đưa ra là chị Thảo sẽ phản ứng như thế nào với hồ con rùa được quy hoạch? Thứ hai, chị có sẵn sàng bước ra khỏi vùng an toàn không, tức đi bán chỗ khác hoặc làm việc khác khi có những tác nhân tác động đến. Đối tượng thứ hai mà chúng tôi muốn kiểm định đó là cộng đồng người bán hàng rong. Những giả thiết mà chúng tôi đưa ra đó là họ tạo ra môi trường buôn bán an toàn và giúp đỡ lẫn nhau. Thứ hai, các thành viên gắn kết nhau thông qua mối quan hệ. Thứ ba, liên kết của họ không được bảo vệ và nằm ngoài luật pháp. Câu hỏi kiểm định đối với nhóm này là đâu là giới hạn của sự ràng buộc này và trong điều kiện nào thì cộng đồng này sẽ tan rã. Sau khi đi phỏng vấn lần thứ hai thì chúng tôi đã đưa ra kết quả kiểm định giả thuyết như sau. Thứ nhất, đối với cá nhân chị Thảo thì có 3 phương án khả thi được đưa ra. Trường hợp 1,
Trường hợp minh bạch thông tin và cho bán thì chị sẽ đồng ý bán hàng theo phân lô và trả phí. Trường hợp thứ hai, trường hợp không minh bạch thông tin và không có suất thì chị sẽ mở bán trong khu lân cận để tìm địa điểm mới hoặc mở quán nhỏ đầu xóm như là cà phê hoặc là quán ăn. Trường hợp thứ ba đó là chính quyền cấm bán thì chị sẽ tìm cách bán hàng rong trong khu lân cận để tìm điểm mới hoặc là mở một quán nhỏ ở đầu xóm như là cà phê hoặc quán ăn. Kết luận của chúng tôi đó là minh bạch thông tin từ phía chính quyền cực kỳ quan trọng và chỉ một tác động nào đó từ ngoại cảnh thì chị có thể mất đi công việc ổn định này. Kết quả kiểm định đối với cộng đồng những người bán hàng rong ở nơi đây như sau. Nếu như có xích mích nội bộ, người bán sẽ rời đi và sẽ có một người khác vào bán và họ cảm ơn nhau bằng một bữa ăn. Thứ hai, nếu như hồ con rùa này được chia thành 8 khu nhỏ thì những khu này họ sẽ hỗ trợ, tương hỗ, bổ trợ lẫn nhau. Và thứ ba, bán tại đây phải cam kết văn minh lịch sự để thu hút khách. Thứ tư, không có người đứng đầu nên có người đi thì sẽ có người đến. Vì vậy mà chúng tôi kết luận rằng cộng đồng này có văn hóa tương trợ lẫn nhau và cộng đồng này chỉ tan rã khi có sự cam thiệt đến từ chính quyền. Dựa vào những vấn đề trên, chúng tôi đưa ra những giải pháp có tính sơ bộ như sau. Thứ nhất, giữ lại văn hóa hàng rong. Thứ hai, minh bạch thông tin từ phía chính quyền. Thứ ba, có hình thức hỗ trợ tài chính phù hợp. Và cuối cùng, hợp pháp hóa hoạt động kinh doanh hàng rong. Bài trình bày của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý ban giảng viên đã chú ý lắng nghe.